Tối ngày 26 tháng 9, mình bắt đầu hành trình Hà Giang. Trước đó, mình đã đặt vé máy bay từ Sài Gòn ra Hà Nội, dự kiến hạ cánh khoảng 9 giờ tối. Tuy nhiên, chuyến bay bị trễ nên mình đến Nội Bài đã hơn 9 giờ rưỡi. May mắn là mình vẫn kịp chuyến xe bằng phấn để đến thành phố Hà Giang lúc 3 giờ rưỡi sáng. Nghỉ ngơi đến khi trời sáng thì mình bắt đầu đi từ Hà Giang về Tân Quan rồi di chuyển lên xã Thông Nguyên. Từ thành phố Hà Giang chạy xe máy theo quốc lộ 2 khoảng 1 tiếng, rồi quẹo vào đường tỉnh 177 hướng từ Tân Quan lên thị trấn Vinh Quang thì sẽ đi qua đèo Cổng Trời rồi tới ngã ba này. Tại đây mình sẽ quẹo trái để đi ruộng bậc thang ở xã Thông Nguyên sáng nay. Dọc tuyến đường vào xã Thông Nguyên này sẽ đi ngang thác Su Phì, rồi đến đồi Mâm Xôi ở xã Nậm Khòa. Sau đó mình lên đồi Móng Ngựa ở làng du lịch Nậm Hồng, rồi về Thông Nguyên để ăn trưa. Đây là thác Su Phì, thác này nằm trên đường vào xã Thông Nguyên, cách trung tâm xã khoảng 7 km. Thác này nhìn khá cao, chảy vắt ngang đường giao thông. Đường xá khá đẹp nên thuận tiện đi lại, mà dọc tuyến đường chạy vào đây khá vắng vẻ do có ít người dân sinh sống. Dừng lại ở đây xong thì mình tiếp tục đi đồi Mâm Xôi. Nằm ở phía nam huyện Hoàng Su Phi, xã Nậm Khòa là một điểm đến còn giữ nguyên vẻ đẹp hoang sơ của núi rừng Hà Giang. Nơi đây nổi tiếng với những thửa ruộng bậc thang tuyệt đẹp, đặc biệt là khu đồi Mâm Xôi, điểm check-in được nhiều du khách yêu thích. Xung quanh có vài homestay nhỏ xinh và điểm dừng chân lý tưởng để bạn nghỉ ngơi, ngắm cảnh. Đường lên đồi khá dốc, nhưng được đổ bê tông nên việc di chuyển cũng không quá vất vả. Xã Nậm Khòa rộng khoảng 42 km vuông, dân cư thưa thớt với mật độ khoảng 70 người 1 km vuông. Người Dao là cộng đồng chiếm đa số, bên cạnh đó còn có người Tày, Nùng và Kinh cùng sinh sống. Địa hình ở đây chủ yếu là đồi núi cao, bị chia cắt mạnh, tạo nên những khung cảnh thiên nhiên vô cùng ấn tượng, rừng xanh thẳm, núi đồi nhấp nhô và những thửa ruộng bậc thang trải dài như những dải lụa vắt ngang sườn núi. Ước tính toàn xã có khoảng 300 hecta ruộng bậc thang, rải rác ở 9 thôn bản. Mỗi nơi lại mang một vẻ đẹp riêng, từ những đường cong mềm mại đến những lớp ruộng xếp tầng như bậc thang lên trời. Năm 2016, Bộ Văn hóa đã công nhận ruộng bậc thang Nậm Khòa là danh thắng quốc gia, một minh chứng cho giá trị văn hóa và cảnh quan nơi đây. Vào mùa lúa chín, Nậm Khòa khoác lên mình chiếc áo vàng rực rỡ. Những thửa ruộng uốn lượn ôm lấy chân đồi, xen giữa là những chiếc lán nhỏ, nơi người dân nghỉ ngơi sau buổi làm đồng. Không chỉ có sắc vàng, nơi đây còn mang đến cảm giác bình yên, trong lành và mát mẻ nhờ màu xanh của rừng núi và đồng ruộng. Người dân Nậm Khòa sống chủ yếu bằng nghề nông. Ngoài lúa, họ còn trồng ngô, đậu tương, chè và chăn nuôi trâu, lợn đen, dê, gà. Năm 2023, sản lượng lúa mùa của xã đạt khoảng 1.740 tấn, một con số đáng kể với vùng đất còn nhiều khó khăn. Nằm ở phía đông xã Nậm Khòa, xã Thông Nguyên như một món quà thiên nhiên ban tặng cho vùng đất Hoàng Su Phi. Ba con suối lớn, Phìn Hồ, Nậm Ông và Nậm Khòa cùng hội tụ nơi đây, tạo nên một bình nguyên thơ mộng nằm giữa lưng chừng núi. Với diện tích khoảng 40,5 km vuông và hơn 3.200 người dân sinh sống,
Thông Nguyên là nơi giao thoa của nhiều dân tộc như Dao, Tây, Nùng tạo nên một bức tranh văn hóa đa sắc màu, vừa mộc mạc vừa đậm đà bản sắc. Thông Nguyên nổi tiếng với những thửa ruộng bậc thang trải dài theo triền núi, uốn lượn mềm mại như những dải lụa vàng mỗi độ lúa chín. Vào khoảng tháng 9 và 10, cả vùng như được nhuộm vàng rực rỡ, khiến bất kỳ ai ghé qua cũng phải ngẩn ngơ trước vẻ đẹp ấy. Những thửa ruộng không chỉ là nơi canh tác mà còn là minh chứng cho sự khéo léo và công sức của người dân bản địa qua bao thế hệ. Một điểm nhấn không thể bỏ qua khi nhắc đến Thông Nguyên chính là những đồi chè san tuyết cổ thụ. Với diện tích trồng lên đến 652 hecta, mỗi năm nơi đây cho ra khoảng 2.200 tấn chè búp tươi. Điều đặc biệt là loại chè này chỉ mọc trên những dãy núi cao, ở độ cao từ 800 đến 1.300 mét so với mực nước biển. Nhờ khí hậu mát mẻ quanh năm và đất đai màu mỡ, chè san tuyết Thông Nguyên có hương vị đậm đà, thanh khiết, được ví như vàng xanh của vùng cao. Cách trung tâm xã Thông Nguyên khoảng 3 km, thôn Nậm Hồng là một làng văn hóa du lịch tiêu biểu của huyện Hoàng Su Phi, nơi sinh sống của 38 hộ đồng bào dân tộc Dao Đỏ. Ngôi làng nằm giữa khung cảnh thiên nhiên hùng vĩ, được bao quanh bởi những dãy núi và những thửa ruộng bậc thang trải dài theo triền đồi. Vào khoảng cuối tháng 9 đến đầu tháng 10, khi mùa lúa chín đến, Nậm Hồng khoác lên mình chiếc áo vàng rực rỡ, những lớp ruộng uốn lượn mềm mại ôm lấy sườn núi, tạo nên một bức tranh tuyệt đẹp khiến du khách ngỡ ngàng. Ngay cổng vào thôn là đồi móng ngựa, một điểm nhấn độc đáo với hình dáng ruộng cong cong như móng ngựa, góp phần tô điểm thêm cho vẻ đẹp thơ mộng của vùng đất này. Rời Thông Nguyên, mình đi ngang thôn Tấn Xà Phiền với khung cảnh ruộng lúa bình yên. Mình tiếp tục men theo đường liên ven núi để đến xã Hồ Thầu, rồi chạy xe lên đỉnh núi Chiêu Lầu Thi. Đón hoàng hôn ở đây xong thì mình di chuyển về thị trấn Vinh Quang. Chiêu Lầu Thi là ngọn núi cao thứ hai của Hà Giang, nằm ở xã Hồ Thầu, huyện Hoàng Su Phi. Với độ cao khoảng 2.402 mét, chỉ xếp sau Tây Côn Lĩnh cao 2.428 mét. Nơi đây từ lâu đã được mệnh danh là thiên đường săn mây nhờ khung cảnh hùng vĩ và hoang sơ. Tên gọi Chiêu Lầu Thi có nghĩa là 9 tầng thang. Trong tiếng Hán, Chiêu Lầu là 9 bậc, còn Thi là tảng đá lớn. Cái tên này gợi lại con đường lên đỉnh núi ngày xưa, khi người dân đã xếp đá thành từng bậc nối tiếp nhau, như những nấc thang dẫn lên trời. Từ khu vực các homestay ở Hồ Thầu, mình chạy xe hơn 10 km để lên tới đài phát thanh trên núi. Con đường dù đã được đổ bê tông nhưng lại quanh co, dốc đứng và nhiều khúc cua gắt. May mắn là mình vẫn có thể lên được tới đỉnh bằng chiếc xe số 110 phân khối. Qua được đoạn đường xe, hành trình vẫn chưa kết thúc. Mình phải tiếp tục leo bộ thêm gần 800 mét bậc thang, lên xuống liên tục, mới chạm tới cột mốc cao nhất của Chiêu Lầu Thi. Hôm đó trời không mưa, nhưng sương mù dày đặc bao phủ, khiến khung cảnh thêm huyền ảo. Con đường dẫn lên đỉnh Chiêu Lầu Thi đi xuyên qua những cánh rừng già nguyên sinh, nơi cây cối mọc tùm, tầng tầng lớp lớp thực vật phong phú. Vào năm 2016, đỉnh núi đã được gắn một chóp inox cao 108 cm, nặng 82 kg, có 3 cạnh dài hơn 600 m. Đây không chỉ là cột mốc đánh dấu độ cao 2.402 m, mà còn là biểu tượng cho hành trình chinh phục đầy thử thách nhưng cũng vô cùng đáng nhớ của những ai đặt chân tới nơi này. Đón hoàng hôn xong, mình xuống lại khu vực Hồ Thầu. Tới 6 giờ tối, mình tiếp tục hành trình 24 km đường núi hoang vu, tĩnh mịch, không đèn đường hay nhà dân xung quanh. Trải nghiệm nhớ đời gần 1 tiếng đồng hồ, mình mới tới thị trấn Vinh Quang, kết thúc hành trình ngày đầu tiên.